Ông Biden lấy lại quyền lực, bà Harris làm nên lịch sử gần 250 năm. Tàu hải quân Trung Quốc lần đầu đi vào lãnh hải Nhật Bản trong 4 năm. Oanh tạc cơ Nga, Trung Quốc tuần hành đáng ngờ, áp sát Hàn Quốc và Nhật Bản. NATO cam kết sát cánh cùng đồng minh ứng phó với Belarus. Canada áp đặt hạn chế di chuyển và mua nhiên liệu sau lũ lụt 500 năm có một. Người dân Kenya đói kém cùng cực do hạn hán nghiêm trọng. Hình ảnh vệ tinh hé lộ thêm nguyên nhân khiến New Delhi ô nhiễm nặng. Khám phá bí ẩn kỳ này, nguyệt thực suýt toàn phần dài nhất 580 năm trông như thế nào trên thế giới. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt, cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Tổng thống Joe Biden hôm 19 tháng 11 cho biết ông cảm thấy tuyệt vời sau khi kiểm tra sức khỏe định kỳ ở Trung tâm Quân y Quốc gia Walter Reed. Theo Reuters, ông Biden có vẻ tràn đầy năng lượng khi rời trung tâm y tế và ca ngợi các nghị sĩ Hạ viện vì thông qua dự luật xây dựng lại tốt hơn. Trước đó, ông Biden đã trao quyền lực tạm thời cho Phó Tổng thống Kamala Harris do ông phải gây mê để nội soi đại tràng. Theo đó, bà Harris trở thành người phụ nữ đầu tiên là Tổng thống tạm quyền Hoa Kỳ trong lịch sử gần 250 năm. Ông Biden tròn 79 tuổi vào hôm nay, là Tổng thống đương nhiệm lớn tuổi nhất trong lịch sử Mỹ. Vì vậy, dư luận có nhiều băn khoăn về sức khỏe thể chất và tinh thần của nhà lãnh đạo. Một khảo sát gần đây cho thấy 50% cử tri lo ngại ông Biden không đủ minh mẫn để điều hành Nhà Trắng. Dù vậy, bác sĩ Nhà Trắng mới đây cho biết Tổng thống Biden chăm tập thể dục, không hút thuốc hay uống rượu, do đó có sức khỏe tốt để thực hiện công việc. Hôm thứ Sáu, quan chức Nhật Bản cho biết một tàu khảo sát Trung Quốc được phát hiện phía nam đảo Yakushima vào khoảng 8 giờ 40 phút tối ngày 17 tháng 11. Tàu này được cho là di chuyển vào vùng tiếp giáp lãnh hải Nhật Bản. Sau đó, con tàu di chuyển sâu hơn về phía Tây vào khoảng 1 giờ 20 phút sáng 18 tháng 11. Bộ Quốc phòng Nhật kết luận tàu Trung Quốc đã đi vào vùng biển của Nhật Bản. Đây là lần thứ tư tàu hải quân Trung Quốc đi vào lãnh hải Nhật Bản và là vụ xâm phạm đầu tiên kể từ tháng 7 năm 2017. Bộ Quốc phòng nói thêm, đã có 2 tàu Trung Quốc phối hợp với một tàu hải quân Nga tuần hành qua eo biển Tsushima, miền Tây Nam Nhật Bản vào hôm 18 tháng 11, hướng về phía nam từ biển Nhật Bản ra biển Hoa Đông. Trước đó, chỉ mới một tháng, Hải quân Nga Trung đã dàn mặt Tokyo khi tuần hành gần như bao bọc lãnh thổ nước Nhật, khi đi qua eo biển Tsugaru ở phía bắc và Osumi ở phía nam. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết đang phân tích những hành động ngày càng bất thường của Trung Quốc. Tokyo cũng bày tỏ lo ngại với Bắc Kinh thông qua các kênh ngoại giao. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã báo cáo Tổng thống Vladimir Putin về việc Nga và Trung Quốc thực hiện thành công nhiệm vụ điều máy bay ném bom chiến lược nhiệm vụ tuần tra chung ở biển Nhật Bản và biển Hoa Đông. Chuyến bay kéo dài 10 giờ. Ông Shoigu nói thêm, tiêm kích Su-35S của không quân Nga đã cung cấp hỗ trợ cho các oanh tạc cơ chiến lược. Trong một vài thời điểm, máy bay ném bom mang tên lửa của Nga và Trung Quốc đã được hộ tống bởi tiêm kích F-16 và F-15 của lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản, cho thấy sự cảnh giác cao độ của Tokyo. Phía Nga cho rằng cuộc diễn tập tuân thủ nghiêm ngặt theo luật pháp quốc tế, không xâm phạm không phận của bất kỳ nước nào. Bộ Quốc phòng Nga khẳng định việc tuần hành của 2 chiếc Tu-95 của Nga và 2 chiếc máy bay ném bom chiến lược Hong-6K của Trung Quốc không nhắm vào bên thứ ba nào. Trong một diễn biến khác, 9 máy bay quân sự của Trung Quốc và Nga đã xâm nhập vùng nhận dạng phòng không Hàn Quốc, khiến nước này điều chiến đấu cơ ứng phó. Cụ thể, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc hôm 19 tháng 11 cho biết 2 máy bay Trung Quốc cùng 7 máy bay Nga đã tiến vào khu vực phía đông bắc của vùng nhận dạng phòng không IDIZ, nước này trong một khoảng thời gian không xác định và không xâm phạm không phận. Hàn Quốc đã điều tiêm kích và máy bay tiếp dầu trên không tới khu vực để đề phòng tình huống bất ngờ có thể xảy ra. Nhà Trắng hôm thứ Sáu đã kêu gọi Nga giảm leo thang căng thẳng với Ukraine, đồng thời bày tỏ lo ngại về việc tăng cường sự hiện diện quân sự của Moscow ở khu vực. Cụ thể, người phát ngôn Nhà Trắng Jen Psaki hôm 19 tháng 11 nói với các phóng viên rằng chúng tôi thực sự lo ngại về hoạt động quân sự của Nga, về những lời lẽ gay gắt với Ukraine. Hoa Kỳ kêu gọi Moscow xuống thang căng thẳng với quốc gia Đông Âu. Trước đó, Tổng thống Vladimir Putin đã đưa ra cảnh báo, nói rằng phương Tây đang xem thường các lằn ranh đỏ mà Nga đã vạch ra. Điện Kremlin cho biết phát ngôn này nhằm đáp lại hành động khiêu khích của NATO, bao gồm cả việc trang bị vũ khí cho Ukraine.
Các động thái mới nhất dự báo quan hệ Mỹ-Nga sẽ tiếp tục xấu đi. Thời gian qua, quan hệ hai nước tưởng chừng đóng băng bởi một loạt hành động gay gắt như trừng phạt, trục xuất nhân viên ngoại giao và triệu hồi đại sứ về nước. Dẫu vậy, cũng có dấu hiệu cho thấy hai bên muốn hạ nhiệt căng thẳng, điển hình là hội nghị thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra tại Thụy Sĩ. NATO đang sẵn sàng hỗ trợ các đồng minh bị ảnh hưởng trong cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Belarus, theo Tổng thư ký Jens Stoltenberg cho biết vào ngày 19 tháng 11. Ông bày tỏ lo ngại sâu sắc về tình hình căng thẳng biên giới ở Ba Lan, Litva và Latvia. Phát biểu trước báo chí tại Berlin, Tổng thư ký NATO nhấn mạnh, chúng tôi luôn cảnh giác, âm mưu của chính quyền Tổng thống Belarus Lukashenko về sử dụng những người dễ bị tổn thương để gây áp lực cho các nước khác thật sự rất thô bạo và phi nhân tính. NATO sẽ luôn sát cánh cùng với các đồng minh bị ảnh hưởng trong việc này. Được biết, chính phủ Ba Lan hôm 19 tháng 11 cũng đã đề nghị NATO chú ý nhiều hơn và chuẩn bị cho nguy cơ xung đột vũ trang. Các nước châu Âu cáo buộc Belarus chở hàng ngàn người từ Trung Đông đến biên giới Ba Lan và ép họ nhập cảnh trái phép nhằm trả đũa các lệnh trừng phạt của phương Tây. Hậu quả khiến hàng ngàn người khổ sở và ít nhất 10 người tử vong do hạ thân nhiệt trong rừng. Dù vậy, phía Belarus luôn bác bỏ mọi cáo buộc. Hiện tình hình có một số dấu hiệu lắng dịu, phía Belarus bắt đầu dọn dẹp các trại tập trung vào hôm thứ Năm. Hàng trăm người Iraq đã được trở về nước trong chuyến bay hồi hương đầu tiên cất cánh từ Minsk trong nhiều tháng. Tuy nhiên, đến hôm thứ Sáu, Ba Lan cáo buộc Belarus lại dùng xe tải chở hàng trăm người di cư trở về biên giới và bắt họ vượt qua dãy hàng rào. Tỉnh British Columbia, Canada đã áp đặt các hạn chế tạm thời đối với việc đi lại không thiết yếu và mua nhiên liệu nhằm giảm bớt gián đoạn chuỗi cung ứng và hỗ trợ công tác phục hồi sau trận mưa lũ vừa qua. Theo Reuters, lũ lụt và sạt lở gây hư hỏng đường xá, nhà cửa và khiến hàng ngàn người mắc kẹt ở tỉnh phía Tây Canada. Cụ thể, theo thông báo của chính phủ, người dân ở một số khu vực chỉ được mua tối đa 30 lít nguyên liệu mỗi lần ghé vào trạm xăng dầu. Lệnh mới có hiệu lực cho đến ngày 1 tháng 12. Ngoài ra, việc di chuyển không cần thiết trên các đường cao tốc bị ảnh hưởng cũng sẽ bị cấm. Theo chính phủ, những yêu cầu nói trên sẽ giúp tránh ách tắc giao thông, ổn định chuỗi cung ứng và đảm bảo mọi người về nhà an toàn. Trận lũ lụt 500 năm mới có một lần bắt đầu từ Chủ nhật vừa qua đã khiến các tuyến đường sắt quan trọng bị tê liệt, cản trở việc vận chuyển nhiên liệu và hàng hóa. Reuters cũng dẫn lời một số cơ quan cho hay hệ thống cơ sở hạ tầng đang được gấp rút sửa chữa và sẽ đi vào hoạt động vào giữa tuần tới. Được biết, trận mưa lũ sạt lở vừa qua được coi là thảm họa thiên nhiên tốn kém bậc nhất từng xảy ra với Canada. Hạn hán nghiêm trọng đang tàn phá miền Bắc Kenya và khiến hàng triệu người phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực trầm trọng. Các loài gia súc cũng không thể chống chọi với cơn đói khát. Theo Reuters, hiện có hơn 20 quận ở Kenya đang phải đối mặt với thời tiết khô hạn ở nhiều mức độ khác nhau. Kulamewi, một ngôi làng ở hạt Isiolo, là một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Hạn hán khắc nghiệt đã khiến cỏ khô héo, nguồn thức ăn cạn kiệt, một số lượng gia súc đã chết. Một người dân địa phương hạt Isiolo cho biết hạn hán đang khiến người chăn nuôi gia súc lao đao. Nhiều nhà ban đầu có khoảng 100 con dê, giờ chỉ còn lại khoảng 20 đến 30 con. Vốn dĩ sinh kế của cư dân trong làng chủ yếu dựa vào chăn nuôi thay vì trồng hoa màu, nên họ phải mua cỏ khô từ một quận gần đó để cứu sống những con bò còn lại. Khoản chi này khiến người dân địa phương khốn đốn vì vốn dĩ họ cũng đang bị thiếu lương thực trầm trọng. Cơ quan quản lý hạn hán Kenya cho biết từ cuối năm ngoái, Isiolo phải gánh chịu lũ lụt, dịch châu chấu, hạn hán và dịch Covid-19 nên người dân địa phương vô cùng khốn khổ. Nguồn nước cũng đã cạn kiệt, các con đập đều khô cạn. Các hình ảnh vệ tinh do Đài quan sát trái đất của NASA công bố cho thấy mức độ ô nhiễm không khí tăng vọt ở New Delhi, thủ đô Ấn Độ, có thể do lượng khói thải ra từ các vụ đốt đồng. Đây là một trong những hình ảnh được chụp vào ngày 11 tháng 11. Có thể thấy những đám lửa tạo ra các cột khói lớn ở vùng Tây Bắc Ấn Độ, nơi mà thời điểm này hàng năm, nông dân Ấn Độ thường đốt rơm rạ thừa sau vụ mùa để chuẩn bị cho kỳ gieo xạ mới. Bên cạnh đó, Đài quan sát trái đất của NASA cũng tiết lộ rằng khói từ các đám cháy ở miền Bắc Pakistan cũng có thể là một trong những nguyên nhân gia tăng mức độ ô nhiễm tại New Delhi. Thời gian gần đây, chất lượng không khí ở thủ đô đã lên mức báo động. Nhiều khu vực ở miền Bắc Ấn Độ cũng đang rơi vào tình trạng nguy hiểm tương tự. Chính phủ đã đóng 5 nhà máy nhiệt điện than xung quanh New Delhi, cấm xe tải chở hàng hóa không thiết yếu và tạm ngừng các hoạt động xây dựng ở thủ đô cũng như các thành phố vệ tinh của nó. Tuy nhiên, theo Reuters, đến ngày 18 tháng 11, chất lượng không khí vẫn ở mức thấp, nguy hại cho sức khỏe người dân. Hôm 19 tháng 11, nhiều người tham gia biểu tình chống chính quyền dân sự Sudan đã thực hiện một buổi cầu nguyện chung cho những nạn nhân xấu số, thiệt mạng trong cuộc biểu tình hôm 17 tháng 11. Khi đó, hàng ngàn người Sudan đã xuống đường tuần hành chống lại sự cai trị của quân đội và bị lực lượng an ninh nước này đàn áp.
Quân đội và cảnh sát đã nổ súng vào đám đông, khiến ít nhất 15 người biểu tình thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương. Như vậy, kể từ khi cuộc đảo chính xảy ra, đã có ít nhất 39 người biểu tình tử vong trong các cuộc đụng độ. Một nhân chứng cho biết lực lượng an ninh đã bắn hơi cay và đạn thật vào đám đông để dỡ bỏ các rào chắn và truy bắt những người biểu tình. Một phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc cho biết cơ quan này đã liên tục lên án hành vi dùng vũ lực đối với những người biểu tình ôn hòa. Liên Hợp Quốc kêu gọi các nhà chức trách và lực lượng an ninh Sudan kiềm chế, không vi phạm nhân quyền và trả tự do cho tất cả những người bị giam giữ kể từ cuộc đảo chính. Hôm 19 tháng 11, chính quyền Mexico đã phát hiện và bắt giữ hàng trăm người di cư chen chúc phía sau thùng của hai chiếc xe đầu kéo đi qua khu vực bang Veracruz, miền nam nước này. Theo chính quyền Mexico, những người này đến từ nhiều quốc gia khác nhau ở Trung Mỹ, có cả trẻ em và phụ nữ mang thai. Các nhà chức trách Mexico đã phối hợp với cảnh sát bang Veracruz xác định danh tính từng người trong số những người di cư. Những người này sau đó được đưa đến các văn phòng di trú khác nhau để xác nhận tình trạng di cư của mình. Tuần qua, Ngoại trưởng Mexico Marcelo Ebrard cho biết, sau hội nghị thượng đỉnh của các nhà lãnh đạo Mỹ, Mexico, Canada, Hoa Kỳ đã cam kết sẽ tăng cường đầu tư vào Trung Mỹ và miền nam nước này để ngăn làn sóng di cư bất hợp pháp đang có xu hướng ngày càng gia tăng. Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro hôm 19 tháng 11 thừa nhận nạn phá rừng và đốt rừng tràn lan trái phép ở Amazon. Tuy nhiên, ông nghi ngờ số liệu của chính phủ đưa ra vào hôm trước cho thấy rừng Amazon bốc hỏa với tốc độ nhanh nhất trong 15 năm. Trong buổi livestream định kỳ, ông Bolsonaro còn đổ lỗi cho nhu cầu nguyên liệu gỗ trên toàn thế giới đã dẫn đến phá rừng Amazon. Có nạn phá rừng bừa bãi hay không? Có đấy, nhưng sẽ dễ hơn cho Brazil nếu các quốc gia khác không mua gỗ của chúng tôi, trích lời ông Bolsonaro phát biểu. Vào ngày 18 tháng 11, Cục Nghiên cứu Không gian INPA của Brazil đã ghi nhận hơn 13.200 km vuông rừng bị tàn phá, diện tích gần gấp 17 lần thành phố New York. Nạn phá rừng Amazon đã tăng 22% sau một năm, là mức tăng cao nhất kể từ năm 2016. Đỉnh núi Sết Pít cao nhất nước Đức đã bắt đầu mùa trượt tuyết vào hôm 19 tháng 11, nhưng đi kèm với biện pháp đặc biệt ngăn chặn dịch Covid-19. Những người trượt tuyết phải đeo khẩu trang, bao gồm cả khi đi cáp treo. Người ra vào cửa phải được tiêm phòng hoặc đã nhiễm Covid-19 và hồi phục. Một du khách cho biết, thời tiết thật là đẹp và tuyết rơi dày, chúng tôi chẳng có gì để phàn nàn cả. Thủ hiến Bavaria, nơi đặt khu trượt tuyết sau đó đã ban hành lệnh phong tỏa đối với những ai chưa tiêm phòng bắt đầu từ tuần sau. Mùa trượt tuyết bắt đầu ở Đức trùng với tuyên bố của Bộ trưởng Y tế Jens Spahn. Ông nói tình hình dịch Covid-19 vô cùng tồi tệ. Cả nước biến thành một ổ dịch khổng lồ và không loại trừ biện pháp phong tỏa diện rộng. Nước hàng xóm Áo sẽ bước vào phong tỏa toàn quốc vào hôm thứ Hai. Nếu bạn vừa bỏ lỡ dịp chiêm ngưỡng hiện tượng nguyệt thực một phần dài nhất 580 năm diễn ra vào hôm qua, hãy cùng nhìn ngắm hình ảnh ảo diệu của mặt trăng được ghi lại ở New York, Chile và Tokyo nhé. Trăng tròn hôm 19 tháng 11 đã chuyển màu đỏ khi bị bóng của trái đất bao phủ gần như toàn bộ, cụ thể là khoảng 97% khi đạt nguyệt thực cực đại. Ban đầu, mặt trăng xuất hiện sáng rực giống như bất cứ trăng tròn nào khác. Đến khoảng 14 giờ theo giờ Hà Nội, mặt trăng tiến vào bóng của trái đất, trông giống như bị khuyết một mảnh. Tổng thời gian diễn ra nguyệt thực là 3 giờ 28 phút và 23 giây, là quãng thời gian dài nhất kể từ khi nguyệt thực vào ngày 18 tháng 2 năm 1440, theo NASA. Hiện tượng nguyệt thực một phần dài hơn chỉ diễn ra vào năm 2669. Các khu vực Nam Mỹ có thể quan sát vào lúc trăng tà, trong khi người dân ở Đông Á và Úc sẽ nhìn thấy nguyệt thực vào thời điểm trăng mới mọc. Mặt trăng ngày 19 tháng 11 còn được gọi là trăng máu do màu đỏ mau của nó. Mặt khác, trăng tròn tháng 11 thường được gọi là trăng hải ly, có thể tỏa sáng tròn trịa và rực rỡ trong 3 ngày. Theo quyển sách thiên văn nổi tiếng Niên giám của Lão Nông, trăng tháng 11 có tên hải ly vì đây cũng là thời điểm loài thú gặm nhấm này đi trú ẩn mùa rét. Ở Đông Nam Á, nhiều nền văn hóa cũng kỷ niệm trăng tròn tháng 11 với nhiều lễ hội khác nhau. Thái Lan có lễ Loi Krathong, nơi mọi người trang trí và thả hoa đăng trên sông. Còn ở Campuchia có lễ hội đua thuyền rồng, tưng bừng và sôi động. Theo các chuyên gia, nguyệt thực không chỉ là hiện tượng kỳ lạ thú vị, mà còn giúp các nhà khoa học tìm hiểu về mặt trăng hay thậm chí là gián tiếp khám phá về khí quyển của trái đất. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất vào chuyên mục Khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.